chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ mẫu móc mới của Ni. Đây là đề xuất của một bạn đã gửi đến cho Ni và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Đây là loại len mà Ni sử dụng để móc bé cún này. Loại len này thì người Việt gọi là len kẹo ngọt. Cái sợi len này là một sợi của nó là có 3 sợi nhỏ cộng lại này. Ni sử dụng đầu kim là 2.0 để móc bé này. Đối với những bạn mà mới bắt đầu móc á, thì các bạn không nên sử dụng len này đâu nha. Tại vì cái sợi len này á, rất là khó nhìn thấy mũi móc. Đối với em cuốn này, đây là em cuốn mà Ni móc ở trong video. Đây là loại len mà Ni móc em cuốn này. Len này là len nhung và kích cỡ của sợi len này là 20 và Ni sử dụng đầu kim là 2.0. Các bạn xài loại len theo ý thích của các bạn nha. Hàng thứ nhất mình có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Đầu tiên là mình móc một mũi xích. Mũi móc đơn đầu tiên. Mũi móc đơn thứ hai. 3 4 5 6. Ni đã móc xong 6 mũi móc đơn. Mình rút cái sợi dây ngắn này nè để khép kín vòng tròn. Để kết thúc hàng thứ nhất, đâm kim vào đúng cái mũi đầu tiên của hàng. Móc một mũi chược. Để mũi chược nó nhỏ thì mình kéo căng cái sợi len này thì mũi chược của mình nó sẽ nhỏ. Xong hàng thứ nhất. Hàng thứ hai mình có 6 mũi tăng. Mũi tăng là móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. Để bắt đầu hàng thứ hai mình móc lên một mũi xích. Mũi đầu tiên của hàng mình đâm kim đúng vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi tăng. Đây sử dụng cái sợi len khác màu để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc vào một mũi tăng. Mũi tăng là mình móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Ni đã có một mũi móc đơn rồi nè. Mũi móc đơn thứ hai mình cũng đâm kim vào đúng mũi móc đơn thứ nhất. Mình đã có một mũi tăng. Hàng thứ hai này là có 6 mũi tăng. Mình đã có một mũi rồi và bây giờ mình sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. Mũi tăng thứ hai. Mũi tăng thứ ba. Mũi tăng thứ tư. Mũi tăng thứ năm. Mũi tăng thứ sáu. Ni đã móc xong 6 mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ hai mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để cái mũi chược của mình nó nhỏ thì mình kéo căng cái sợi chỉ thì mũi chược nó sẽ nhỏ nha. Xong hàng số 2.
Hàng số 3 mình có một cụm 2 đơn và một tăng được lặp lại 4 lần. Để bắt đầu hàng thì mình móc lên một mũi xích. Bắt đầu mỗi hàng là mình móc lên một mũi xích nha, và kết thúc một hàng là mình móc một mũi chược. Mũi đầu tiên của hàng số 3 mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi đơn và mũi bên cạnh mình cũng móc một mũi móc đơn. Đây đã có 2 mũi móc đơn và tiếp theo là mình có một mũi móc tăng. Mình có 2 mũi đơn nè và một mũi tăng. Thì cái cụm này 2 đơn và một tăng này được lặp lại 4 lần. Mình đã có một lần rồi và mình sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Hai đơn, một tăng. Xong lần thứ hai, 2 đơn, một tăng. Xong lần thứ ba, 2 đơn, một tăng. Xong lần thứ tư. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Kết thúc mỗi hàng là mình đi một mũi chược vào mũi đầu tiên của hàng nha. Xong hàng thứ ba, hàng thứ tư, thứ năm mỗi hàng có 16 mũi móc đơn. Để bắt đầu hàng thì mình móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn và các mũi còn lại đều là mũi đơn. Nếu đã móc xong 16 mũi móc đơn của hàng thứ tư, để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 6 cũng lặp lại tương tự. Để bắt đầu hàng số 6 mình móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Và các mũi còn lại cũng đều là mũi đơn. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 6 mình có một cụm 3 đơn và một tăng được lặp lại 4 lần. Để bắt đầu hàng số 6 mình móc lên một mũi xích. Mũi đầu tiên của hàng mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn và mũi bên cạnh cũng là một mũi móc đơn. Ni đã có 2 mũi móc đơn, 3. Ni đã có 3 mũi móc đơn và tiếp tục cái mũi bên cạnh mình có một mũi tăng. 3 mũi móc đơn này và một mũi tăng.
được lặp lại 4 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Ba nè, 1 mũi tăng. Xong lần thứ hai. 3 mũi móc đơn. 1 mũi tăng, xong lần thứ ba. 3 mũi móc đơn. 1 mũi tăng, xong lần thứ tư. Ni đã móc xong cụm 3 đơn và 1 tăng được lặp lại 4 lần. Để kết thúc hàng mình cũng móc 1 mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng mình cũng móc 1 mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc 1 mũi đơn và tất cả các mũi móc còn lại đều là mũi đơn. Ni đã móc xong hàng số 9. Hàng số 10. Để bắt đầu hàng số 10 mình móc 1 mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc 1 mũi đơn. Chứ bên cạnh cũng là mũi đơn, mình có liên tục 7 mũi đơn. 2 rồi. 3 4 5 6 7 7 mũi đơn. Và tiếp theo là mình có 6 mũi tăng. 1 2 3 4 5 6 6 mũi tăng. Và tiếp theo là mình có 7 mũi móc đơn. Kết thúc hàng mình cũng móc 1 mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 11 mình móc lên 1 mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc 1 mũi đơn. Và mũi bên cạnh cũng là 1 mũi đơn, mình có 6 mũi đơn liên tiếp. 2 3 4 5 6 và tiếp theo là có 1 mũi tăng. Tiếp theo mình có 12 mũi đơn liên tiếp. Tiếp theo mình có 1 mũi tăng và 6 mũi đơn liên tiếp. Để kết thúc hàng mình cũng móc 1 mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 12 mình móc lên 1 mũi xích. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược.
móc một mũi đơn, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ni đã móc xong 11 mũi đơn. Tiếp theo là mình có một mũi tăng 3 mũi nửa kép, là mình móc 3 mũi móc đơn cùng một chân móc. Một nè, 2, 3. Mình móc 3 mũi móc đơn cùng một mũi móc nha. Tiếp theo mình có 4 mũi đơn. 1, 2, 3, 4. Và tiếp tục mình cũng có một mũi tăng 3 mũi nửa kép. Móc 3 mũi nửa kép cùng một chân móc. 1, 2, 3. Tiếp theo mình cũng có 11 mũi đơn. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng 13 mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn, mình có liên tiếp 8 mũi đơn. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tiếp theo 3 mũi tiếp theo là mình chỉ móc vào 3 cạnh trước. Một cái chân móc nè, một cái mũi móc là gồm có 2 cạnh, cạnh trước và cạnh phía sau. Đối với 3 mũi tiếp theo thì mình chỉ móc vào 3 cạnh phía trước. Mình chỉ móc đúng vào cạnh phía trước thôi. Một, 2, 3. Khi mà mình móc 3 cạnh trước thì ở trong đây vẫn còn 3 cạnh ở phía sau. 1, 2, 3. 3 cạnh ở phía sau này mình sẽ sử dụng để móc cho hàng số 15. Bây giờ mình tiếp tục mình móc hàng số 13. Tiếp theo là mình có 3 mũi nửa kép. 1, 2, 3 và 4 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4. Tiếp tục bên này mình cũng có 3 mũi nửa kép. 1, 2, 3 và 3 cạnh tiếp theo này mình cũng chỉ móc vào 3 cạnh phía trước. 1, 2, 3
Thì khi mình móc 3 cạnh phía trước này thì phía trong này vẫn còn 3 cạnh ở phía sau. 1 2 3. Thì 3 cạnh ở sau này mình lát nữa mình sẽ sử dụng cho hàng số 15. Bây giờ tiếp tục móc hàng số 13. Tiếp theo là mình có 8 mũi móc đơn. Để kết thúc hàng cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 14 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn. Mũi bên cạnh cũng là một mũi đơn, mình có 11 mũi đơn liên tiếp. 2 3 4 11. Đây đã móc xong 11 mũi đơn. Tiếp theo là mình có một mũi giảm 3 là 3 mũi móc giảm còn một mũi nè, 2 mũi nè, 3 mũi. 3 mũi này mình giảm còn một. Khi mình móc cái mũi móc khi mà mình móc cái mũi giảm á, thì mình nhớ kéo căng sợi len nha, để cái mũi móc của mình nó nhỏ. Tiếp theo mình có 4 mũi móc đơn. Tiếp theo mình cũng có một mũi giảm 3 là 3 mũi giảm còn một nè, 2 nè, 3. 3 mũi này mình giảm còn một mũi. Và tiếp tục có 11 mũi móc đơn. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 15 cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn, mình có liên tiếp 8 mũi đơn. 2 3 4 5 6 7 8. 3 mũi tiếp theo này mình sẽ móc kèm theo 3 cạnh trong của hàng số 13. Vừa nãy vẫn còn 3 cạnh trong, 3 cạnh phía sau của hàng số 13. Một 2 3. 3 mũi tiếp theo này mình sẽ móc kèm theo với 3 cạnh sau này nha. Một 2 3. Tiếp theo là mình có 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5
6. Và 3 mũi tiếp theo mình cũng sẽ móc kèm theo với 3 cạnh sau hàng số 13. Một, 2, 3. Mình sẽ sử dụng 3 cạnh tiếp theo móc cùng với 3 cạnh này nha. Một, 2, 3. Tiếp theo là mình có 8 mũi móc đơn. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Cái chỗ này nè, nó có một cái G nha. Hàng số 16. Để bắt đầu hàng số 16 mình cũng móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi đơn, mũi bên cạnh cũng là mũi đơn 2, 3, 4, 5. Tiếp theo mình có một cụm một đơn, một tăng một đơn được lặp lại 6 lần. Một mũi đơn nè, một mũi tăng nè và một mũi đơn. Cái cụm một đơn, một tăng, một đơn được lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. Ni đã lặp đi lặp lại cụm một đơn, một tăng, một đơn lặp lại 6 lần. Bây giờ tiếp theo là mình có 5 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 17, 18, 19, 20 mỗi hàng có 34 mũi móc đơn. Để bắt đầu hàng mới mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi đơn. Và tất cả các mũi còn lại đều là mũi đơn. Các bạn cứ lặp đi lặp lại cho đến hàng số 20 nha. Mắc 10 mi nha. Mũi này thì là mũi 12 mi. Nếu mà bạn có 10 mi thì Ni nghĩ cũng ok. Ở chỗ này nó có cái G nè, thì mình sẽ gắn con mắt ở giữa hàng số 11 và 12 nha. Mình gắn ngay ngay gần cái điểm này nè. Ngay gần điểm này nha. Ngay gần cái G này.
cái mũi này, mình canh ở giữa hai con mắt nha. Mình canh ở giữa hai con mắt và gắn ở giữa hàng số 2 và số 3. Cái mũi này nếu mà bạn có mũi 11 mi hoặc mũi 10 mi thì Ni nghĩ cũng được á, tại vì Ni chỉ có mũi 12 mi thôi. Ra để an toàn hơn á thì bạn có thể đốt cháy nó. Để đốt cháy nó thì nó an toàn hơn nha. Khi mình đốt như vậy thì cái mắt này nè nó sẽ chắc hơn và nó khó mà rớt ra được. Lúc mình giặt á nó cũng không có rớt ra được. Để cái đầu có thể quay được thì mình cần có 2 hạt đúc. Hạt đúc này đối với sợi len Ni sử dụng thì Ni sử dụng hạt đúc 1,5 cm nha. Và mình cần một đoạn kẽm dài khoảng 20 cm. Mình sẽ gắn vào giữa hàng số 14 và 15 nha. Mình nhồi bông này thì mình nhớ là cái hạt nút này mình để sát ở dưới mảnh len nha, mình không để bị vướng cái bông nha. Mình để sát này không bị vướng bông nha. Chỗ này nó có một cái gờ này. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt, móc một mũi đơn, mình có liên tiếp 5 mũi đơn liên tiếp. 2 3 4 5. Và tiếp theo mình có một cụm một đơn, một giảm, một đơn lặp lại 4 lần. Một mũi đơn này, một mũi giảm này và một mũi đơn. Cái cụm một đơn, một giảm, một đơn được lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. Hàng số 22. Để bắt đầu hàng mới thì mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt, móc một mũi đơn và mũi bên cạnh cũng là một mũi móc đơn. Ni đã có 2 mũi móc đơn và tiếp theo là mình có một mũi giảm. 2 đơn và một giảm này được lặp lại 7 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 6 lần nữa. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng tiếp theo để bắt đầu hàng mới thì mình cũng móc lên một mũi xích. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt, móc một mũi đơn. Mình đã có một mũi đơn và bên cạnh mình có một mũi giảm. Một mũi móc đơn và một mũi giảm này được lặp lại 7 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 6 lần nữa.
Để bắt đầu hàng mới mình cũng móc lên một mũi xích. Mũi đầu tiên là một mũi giảm. Mình có tất cả là 7 mũi giảm. 1 nè. 2. 3. Kết thúc hàng Ni không móc mũi trượt để kết thúc hàng nha. Để lát nữa Ni sử dụng kim. Mũi đầu tiên của hàng, cạnh sau, cạnh trong, cạnh phía sau mũi cuối cùng của hàng. Ơi. Ừ. Đầu tiên mình có một vòng tròn ma thuật 4 mũi móc đơn. Một, 2, 3, 4. Để khép kín vòng tròn này mình chỉ rút cái sợi dây ngắn này nè. Để kết thúc hàng thứ nhất, móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 2 mình có 4 mũi tăng. Để bắt đầu hàng thứ hai mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng móc một mũi móc đơn đúng vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Nên sử dụng cái sợi
len khác màu để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Hai, ba, 4. Để kết thúc hàng thứ hai, mình móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 3, bắt đầu hàng số 3 là một mũi nửa kép, cho nên là Ni sẽ, để bắt đầu hàng số 3, Ni sẽ móc lên 2 mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên là một mũi nửa kép, mình móc đúng vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi nửa kép. Mũi bên cạnh là một mũi nửa kép tăng, là mình móc 2 mũi nửa kép cùng một chân móc. Tiếp theo là Ni có một mũi móc đơn, một mũi tăng, và lặp lại một lần thứ hai, một mũi móc đơn, một mũi tăng. Tiếp theo là Ni có một mũi nửa kép và một mũi nửa kép tăng. Để kết thúc hàng, Ni cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng nha. Hàng tiếp theo đầu tiên cũng là một mũi nửa kép, cho nên là Ni móc lên 2 mũi xích. Đối với cái tay này thì bắt đầu mỗi hàng là mình móc lên 2 mũi xích nha. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi nửa kép. Mũi bên cạnh cũng là mũi nửa kép, mình đã có 2 mũi nửa kép. Tiếp theo mình có một mũi nửa kép tăng, và mình có 2 mũi đơn, một mũi tăng, và lặp lại thêm một lần nữa, 2 mũi đơn, một mũi tăng. Và tiếp theo là mình có 2 mũi nửa kép và một mũi nửa kép tăng. Để kết thúc hàng, Ni cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng nha. Tiếp theo là Ni cũng, để bắt đầu hàng mới thì Ni cũng móc lên 2 mũi xích. Đối với cái tay này thì bắt đầu mỗi hàng móc lên 2 mũi xích nha. Các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Hàng số 8, để bắt đầu hàng số 8 mình cũng móc lên 2 mũi xích. Đầu tiên mình có một mũi kép, 2, 3. Ni đã có 3 mũi nửa kép, và tiếp theo là mình có một mũi nửa kép giảm, là móc 2 mũi nửa kép giảm còn 1. Tiếp theo là mình có 3 mũi đơn và một mũi giảm, và lặp lại lần nữa. 3 đơn và một mũi giảm. Tiếp theo là có 3 mũi nửa kép, 1, 2, 3 mũi nửa kép và một mũi giảm mũi nửa kép. Kết thúc hàng, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng.
cắt một sợi dây dài nha, để mình còn khâu vào cái đầu. Lúc mình may vào cái đầu thì mình để nó hơi cong cong vậy nha. Tay số 2. Đối với tay số 2 này thì khi mà bắt đầu mỗi hàng thì mình móc lên một mũi xích nha.